Toyota Place is your place. Toyota Place. Toyota Place đã vô vực cộng đồng Việt Nam trên 30 năm. Xe hơi và xe truck mới về mỗi ngày. Tại Toyota Place, chúng tôi dành mọi sự dễ dàng khi quý vị mua hoặc lease xe Toyota mới và xe cũ có certified. Toyota Place có nhiều sự lựa chọn, nhiều xe Toyota trong kho và nhiều tiết kiệm trong suốt tháng trên hầu hết các kiểu xe nổi tiếng như Camry, Corolla, RAV4, Tacoma, Highlander, Tundra. Chúng tôi đều có ở giá quý vị muốn và payment quý vị mong. Đừng chờ đợi nữa, hãy mau đến để chọn và đặt cho mình một chiếc xe mới, truck hoặc SUV và đến để xem một dàn xe cũ trong kho. Toyota Place là nơi để lựa chọn, tiết kiệm, payment thấp và dễ dàng tài trợ, tiết kiệm như chưa từng có trước đây. 4.99% tiền lời lên đến 60 tháng cho xe Toyota nổi tiếng như 2025 RAV4 Gas, Corolla Gas và 2025 Camry Hybrid mới nhất. Đừng trả giá quá cao cho chiếc Toyota kế tiếp của quý vị. Trước khi mua hãy tham khảo với chúng tôi ngay hôm nay để có giá đặc biệt ở số 1888-371-1155 để tiết kiệm. Toyota Place ngay sát Freeway 22 Exit Brookhurst, thành phố Garago, trong vùng Little Saigon, hoặc vào trang mạng toyotaplace.com. Toyota Place is your place. Let's go places. Toyota